Xin chào các bạn, mình tên là Tuyên. Hiện tại thì mình đang du học ở Phần Lan. Đây là cái vlog đầu tiên của mình. Mục đích mà mình làm vlog là muốn chia sẻ về cuộc sống của du học sinh. Nhưng mà đặc biệt hơn á, là mình muốn chia sẻ về cái cách nấu ăn, những cái mà mình đã học được trong vòng 2 năm qua. Vì mình biết là một số bạn cũng như mình là khi mà ở Việt Nam á, thì không có cơ hội được nấu nướng, nhưng mà khi qua đây thì mọi thứ phải tự nấu. Nên là mình sẽ chia sẻ những cái tips and tricks làm sao để mà nấu ăn ở nhà rẻ mà ngon. Cái lý do mà mình muốn tạo làm một cái vlog là mình đã muốn làm từ rất lâu rồi, nhưng mà mình rất là tự ti về cái khả năng nói chuyện của mình. Thì trong xuyên suốt quá trình coi video thì các bạn sẽ thấy là mình ăn nói rất là lắp bắp. Ai mà không thích cái cách nói chuyện của mình, hoặc là cảm thấy mình nói Anh Việt lẫn lộn quá nhiều, mình đang rất là cố gắng. Tại vì mình nghĩ là mình, mặc dù nói tiếng Anh thì mình cũng thật sự là nói tiếng Anh thì mình cũng nói không giỏi, mà nói tiếng Việt thì mình cũng nói không xong. Nên là oh yeah, this is me, just không nói nhiều nữa thì mình sẽ vào thẳng vấn đề, vào thẳng cái video về how to cook like a college student, cách nấu ăn như một du học sinh. Bình thường thì tụi mình sẽ đi ăn ở nhà hàng Hàn Quốc để mà tụi mình order cái món gọi là gà phô mai, đúng không? Thì hôm nay mình sẽ nấu ở nhà để mình tiết kiệm chi phí, bởi vì bình thường mình order một suất thì nó đã lên tới 200 tới 300 rồi. Bây giờ mình sẽ chỉ các bạn nấu cực kỳ rẻ luôn. Đây là những nguyên liệu. Đây là những nguyên liệu mà mình cần có một hộp gà ba đùi. Nếu mà bạn nào ở Phần Lan thì mấy bạn biết công dụng của hộp gà là nấu các cái món. Còn đây là hộp sốt, đây là gochujang, chết rồi á, bị đau không? Cái hộp sốt đó bên trong nó nhìn như gì nè. Đó, cái này nó mua. Ở đây mình sẽ có mozzarella cheese. Cái ở Việt Nam mình có mà các bạn để ý thôi. Với lại hành và tỏi nữa. Rồi, đi lấy tỏi vào một cho cái món này ngon thì mình cần 10 cục tỏi. Đi, mình sẽ lấy ra một cục tỏi bự thiệt bự. Rồi, bây giờ mình sẽ sơ chế. Một mẹo nhỏ cho các bạn khi nấu ăn thì nên có một cái thùng rác nhỏ giống như vậy để mình bỏ hết tất cả các loại rác. 3 hours later. Ok, bây giờ thì tụi mình nghiêm túc nấu ăn một tí đi ha. Đầu tiên là mình sẽ phải rửa thật sạch cái thịt gà, tại vì cái gà này nó có rất là nhiều sốt. Thật ra cái sốt của nó không có vị đâu, nhưng mà phải rửa đi. Còn đây là mình bỏ muối vô. Mỗi lần mình rửa gà mình đều bỏ muối và giấm để gà nó không có bị mùi hôi đó. Thì mình rửa bằng nước thật nóng nha. Đổ hết nước ra. Xong rồi gừng á, mình đã băm nhỏ thì mình bỏ vào một cái nồi hay là bất cứ cái gì đó mình có thể đựng để mình ướp gà. Đó, mình có bỏ vô gừng và tỏi luôn. Tỏi thì mình băm nhưng mà cái clip nó bị hư rồi nên mình không có cho vô. Còn bây giờ thì mình quay trở lại với lại màn tấu hài của mình. Ok. Lại cái đó. Quay qua đây, thủ phạm đang nhẫn trước dòng pháp luật. Bây giờ thì mình sẽ xử lý gà. Gà này rất là nhiều mỡ nên là mình trim hết mấy cái phần mỡ đi. Sau khi trim phần mỡ thì mình sẽ lọc xương. Các bạn thấy cái lằn đó không? Bây giờ mình cắt theo cái lằn đó, tại vì cái đó là khớp xương giữa cái phần đùi của cái đùi gà. Về quy tắc đầu tiên khi lóc xương á, là lúc nào mình cũng phải gọi là đâm con dao vô cái chỗ xương mình đó, như là mình đang làm đó, các bạn thấy không? Xong rồi sau đó mình lòn cái con dao qua, lòn dao dưới cục xương rồi mình đẩy theo hướng thì xong rồi đó,
các bạn thấy mình đang làm mình cũng không biết diễn tả sao, nó là như cái video này nè. Đó, xong các bạn cứ hướng cái đầu cái mũi dao, không phải cái mũi dao mà hướng cái đường dao theo cái đường thịt. Bây giờ thì cái cục xương nó không có một miếng thịt nào. Rồi sau khi đã lọc xương á, thì mình cắt thành những miếng vừa ăn, miếng gà, miếng bite size if that's what you wanna call. Để làm cái sốt này á, thì mình cần ớt bột. Ớt bột ở Phần Lan á, thì nó không có cay, nên là trong cái clip này mình dùng hết một bịch luôn. Còn đây là cái công thức mình đã viết sẵn ra các bạn nhớ chụp hình lại để mà mình ghi nhớ nha. Sau khi mình làm được cái sốt đó thì mình bỏ gà vô và mình trộn đều. Thì cái công thức của cái sốt đó thì mình sẽ bỏ dưới description below, nhưng mà ở dưới cái description ở dưới, nhưng mà tại vì thật sự là mình không có theo công thức. Cái công thức này là mình cứ cho theo cái vị giác của mình thôi, mình cứ nêm vậy đó. Đó, bây giờ thì mình cắt phô mai ở bên đây là mình mua phô mai miếng như vậy, mình cắt thành những cái hình vuông nhỏ. Thì các bạn cắt theo hướng dẫn của mình cũng được, hoặc là các bạn cắt làm sao mà nó ra được những cái hình vuông nhỏ giống như vậy á. Bắt đầu bỏ gà lên chảo. Lý do mình dùng 2 chảo là mình sợ khi mà mình chiên á, thì cái phần gà khi mà mình xào sơ thì cái phần gà nó không chín đều, nên là mình dùng 2 cái chảo. Nếu mà các chảo có bạn có chảo bự hơn thì dùng 1 chảo bự không sao. Rồi mình muốn nó chín đều để nó ngon hơn thì xào như vậy cho tới khi các bạn thấy thịt gà nó hơi săn á, thì mình bắt đầu mình đổ nước vô cái sốt hồi nãy, xong rồi mình đổ cái phần sốt còn lại để nó không bị lãng phí. Mình đổ vô, mình xào tiếp, mình xào cho đến khi mà các bạn thấy cái nước sốt đó nó sôi sùng sục. Mình đợi một khoảng chừng 10 đến 15 phút thì cái nước sốt nó sôi như vậy á. Xong rồi mình transfer nó qua một cái các bạn có thể transfer nó qua bất cứ một cái tray nào cũng được. Nhưng mà mình chỉ có cái này, hoặc là nếu mà nhà các bạn có cái chảo mà có thể bỏ vô được lò nướng thì tốt quá, thì cái đó còn tốt hơn nữa. Bây giờ mình chỉ việc là mình bỏ cái phô mai mình đã cắt rồi lên, like put it on top. Xong rồi bây giờ mình cái lò nướng của mình đã được preheat ở 200 độ C rồi, là mình sẽ bỏ thẳng cái phần gà, mình sẽ bỏ thẳng gà của mình vô đó luôn, vô lò nướng luôn. Các bạn đợi trong vòng cỡ 5-10 phút sau là mình lấy ra được rồi. Và bây giờ mình lấy ra nè. Đó. Cái khúc này thì mình hơi bị lấn quấn, để cẩn thận. Các bạn ở nhà nếu mà các bạn nấu ăn thì các bạn nên có cái đó gọi cái găng tay chống nóng. Thì mình không có, mình dùng cái găng này. Thì đó, cứ loay hoay. Xong. Đây là thành quả. Đó, đây là thành quả. Nếu các bạn thích ăn hành thì bỏ hành vào, bỏ cái hành lá vào. Bản thân mình thì mình rất là thích ăn nên là mình bỏ vào. Ok, đến đây là hết cái clip rồi. Bye bye.